Kiếm được cá đại tượng đâu cũng dữ vậy. Xin đâu cái hồ nó cạn quá ha. Xin đâu cạn quá. Ông lá luôn. Lá luôn kìa. Cái bà này không ăn chay gì. Đó. Giờ có dầu. Nhỏ là nhập gì nó nhỏ vậy hay nó xanh ra ở đây luôn em? Thức ăn chính của nó chỉ là cái này với cái này thôi hả? Hay còn cái gì khác không?